Hello anh em, mình là Nas đây và chào mừng anh em đã quay trở lại với Maximum Gaming. Hôm nay khi mình đang theo dõi tình hình Covid thì các Elder God bỗng gọi điện hỏi thăm: ê thằng Nas, sao mày làm thằng Johnny K rồi mà không làm luôn con vợ đi? Cho mấy lão này húp chống vả mùa dịch đi nào. Ok, mấy sếp có thèm thì em đây sẵn sàng dắt mối. Vì thế hôm nay, để chiêu lòng các Elder God, Maximum sẽ nói về chị Hai Phượng Sonya Blade, cô vợ quốc dân của bọn húp nhé. Và cũng như thường lệ, trước khi vào chủ đề chính vô cùng hấp dẫn này, để Maximum kiểm tra kiến thức của anh em cái đã. Ai cũng biết Johnny K là sim chúa vì cô nàng Sonya Blade, nhưng có một nhân vật khác nữa cũng rất sẵn lòng bắt cô trở thành nữ hoàng của hắn. Người đó là ai? Anh em nào biết thì nhanh tay để lại câu trả lời phía dưới comment. Và đây là những gương mặt đã trả lời đúng câu hỏi từ video trước. Ok, không để anh em chờ lâu hơn nữa, hãy bật phụ đề lên và cùng Maximum đi ngược về quá khứ của chị Hai Phượng nào. Sở hữu những đường cong vô cùng mờ lem hình chữ S, cùng với cái body ngực tiên phong, mông đoạn hậu, người đàn bà lực điên Sonya Blade chính là nhân vật nữ đầu tiên của series Mortal Kombat. Cô sinh ra tại Austin, Texas, xứ sở chỉ dành cho tiếng nói của kẻ mạnh. Dưới sự nuôi dạy của chú bố Herman Blade, Sonya nối nghiệp ông, trở thành sĩ quan cấp cao của lực lượng đặc công Hoa Kỳ. Tuy nhiên, cái tính cách cục súc khiến cô bị gọi là người đàn bà lực điên vốn không phải sinh ra đã như vậy, mà thật ra phải nói đến công lao của cấp trên, đồng thời là bạn thân của cô, anh da đen Jason Just Briggs. Câu chuyện về Sonya khởi đầu bằng màn rượt đuổi đố em bắt được anh giữa cô và người đáng lẽ ra là crush, trùm bằng hạt lòng Kano, kẻ tự hào sở hữu tất cả mọi điều mà Sonya ghét nhất. Sau khi Kano trốn vào mớ xà bần, cả team truy đuổi bị mất dấu hắn và chẳng hiểu sao có thể lạc đến hòn đảo nơi Sang Sùng đang mở sòng đá gà ăn tiền, hay đúng hơn là tổ chức giải đấu Mortal Kombat. Ngay lập tức, toàn đội của Sonya bị đám vệ sĩ của Sang Sùng bao vây tóm gọn. Để đảm bảo mạng sống cho các đội viên, Sonya đành phải chấp nhận trở thành gà chọi. Những tên cáo già Sang Sùng không muốn tốn cơm nuôi thêm lũ tù nhân vô dụng, thế nên ngoại trừ Sonya, những người còn lại bị hắn cho đi bán muối hết. Và tên khốn này nhanh chóng bị nghiệp quật khi bị Liu Kang bán hành ngập họng trong trận chung kết. Vì an nguy chung, Sonya phải lập party cùng các anh diễn viên đẹp trai Johnny K và Kano. Dù rằng cô chỉ muốn đấm vêu mồm tên khốn này hơn là bắt tay hợp tác với hắn. Khi nhóm của cô đập nhau với Goro tại cây cầu trên miệng hố, trận chiến ngày càng ác liệt khiến hòn đảo không thể chịu nổi áp lực và bắt đầu sụp đổ. Nhân cơ hội này, Sang Sung bắt Sonya lẫn Kano sang Outworld làm cống phẩm cho hoàng đế Shao Kahn. Nhưng với tính cách ngoan cường và cục súc, Sonya đâu dễ gì mà chấp nhận buông xuôi cho người khác cưỡng ép. Cô gửi tín hiệu cầu cứu đến cho anh da đen Jazz. Khi nhận được tín hiệu, Jazz vội khăn gọi đến Outworld để cứu Sonya. Trong khi đó, cặp đôi hoàn cảnh Sonya và Kano phải tạm gác tư thù cá nhân sang một bên để hợp tác vượt ngục. Cô sớm được giải thoát khỏi cục nợ này. Jazz đến giải cứu cho cô, đồng thời ốp sọt luôn Kano. Tuy nhiên, may mắn lại không mỉm cười với họ. Khi vừa bước vào cổng quay về trái đất, gã Kano ngay lập tức tốc biến mất dạng về lại Outworld. Cặp đôi Sonya và Jazz sau khi thoát khỏi Outworld thì nhanh chóng cảnh báo chính phủ Mỹ về đợt tấn công sắp tới. Nhưng tiếc thầy, làm méo đứa nào thèm nghe. Đúng là khi có bọn ngu làm lãnh đạo thì họ chẳng thể trông chờ gì được mà chỉ còn cách tự lực cánh sinh chuẩn bị phương án kháng chiến thôi. Khi cái ngày định mệnh ấy tới, Shao Kahn hấp thụ linh hồn của loài người. Chỉ chưa lại một vài chiến binh được chọn, một trong số đó là Sonya. Cô sớm gặp lại kẻ thù cũ Kano đứng chém chệ trên tòa tháp chọc trời của Kahn. Một trận chiến dữ dội xảy ra giữa hai người sau đó. Tiếc là lần này lợi thế nghiêng về Kano. Hắn không hề nương tay với phụ nữ. Hắn tung đạp cô bay thẳng lên một bức tường đá. Tưởng chừng như Sonya đã đi đến bước đường cùng rồi. Nhưng ngay khi Kano vừa túm tóc chuẩn bị tung đòn kết liễu cô, Sonya lập tức làm một pha gãy ông đập lưng ông bằng skill quật chân khiến Kano rơi khỏi nóc nhà và KO. Dù đã bị quật rơi xuống mà tay vẫn còn kịp la liếm được miếng tóc của Sonya làm kỷ niệm khi chết. Sau chuyến du hành đến Outworld cùng vụ hủy diệt trái đất của chúa tể Shao Kahn, với kinh nghiệm chinh chiến đầy mình, Sonya gia nhập OIA, cơ quan điều tra Outworld của chính phủ Mỹ, trong khi bang Hắc Long vẫn liên tục dùng đủ trò để quấy nhiễu cô. Đặc biệt là khi thành viên biết đến cuối cùng, Zarek đã bỏ chạy đến Edenia trong một lần bị Sonya rượt chạy muốn tuột luôn cái quần. Tại đó, do sự phản bội và tiếp tay của Tanya cho tên Elder God sa ngã Shinnok, Edenia đã bị xâm lược. Điều này buộc Jazz và Sonya phải liên minh với Raiden và Liu Kang để giải thoát cho Edenia khỏi sự lá liếm của tên trùm cuối Shinnok và đồng thời ngăn không cho hắn đến thăm trái đất. Sau khi chiến thắng trước Shinnok với sự hỗ trợ từ Zarek, nhưng hắn lại lật mặt và quay sang cố hạ sát Sonya.
May mắn là Jazz kịp thời ngăn lại, đồng thời khiến hắn rơi xuống vực chết tươi. Nhiều năm sau cuộc chiến ác liệt ở Edenia, trong một lần đang thực hiện nhiệm vụ phía đông, Sonja nhận được tình báo trụ sở OAA đã bị liên minh giữa hai tên Wanji và Shang cày nát. Trong lúc còn hoang mang chưa rõ sự tình thì cô lại nhận được một lời kêu gọi khẩn cấp từ Raiden, thông báo rằng liên minh chết chóc giữa hai tên đó đã hạ sát Shao Kahn và Liu Kang. Không còn cách nào khác, cô đành phải tham chiến. Nhưng do không lường trước được sức mạnh của địch nên cô đã bị hạ sát cùng Jazz, Johnny, Kitana và Kung Lao trong một trận đấu với đám tay sai liên minh chết chóc. Chiến thắng của bọn này không kéo dài, vì ngay khi Raiden vừa ngã xuống ở trận cuối thì vua Rome Onaga vừa được hồi sinh ngay sau đó. Hắn lập tức chiếm lại Outworld cùng sợi dây chuyền. Với những khả năng đặc biệt y hệt như Lich King, hắn hồi sinh Sonja và đồng đội của cô để rồi biến họ thành nô lệ riêng cho hắn. Sau khi Onaga chiến bại và bị tiêu diệt, Sonja cùng các chiến binh Earthrealm khác cũng được tự do khỏi xiềng xích và hồi phục lại bình thường nhờ vào Ermac. Sau cuộc chiến đẫm máu lần trước ở Outworld, Sonja trở lại trên đất, chưa kịp uống được miếng tà tư nào thì lại phải tiếp tục thanh lý đám hắc long và huyết long. Trong lúc đó, một tin khẩn cấp gửi đến cho Sonja rằng lực lượng Cyber Ninja được dẫn dắt bởi Sector đang quấy phá lãnh thổ được bảo vệ bởi Earthrealm, đồng thời vi phạm các quy tắc của Mortal Kombat. Sau khi lực lượng của cô phá tan tàu của Sector, cô tìm thấy được chiến binh Edenia tên Taven tại vùng Arctica lạnh giá. Ngay khi Taven vừa định đánh nhau với một con quái vật tuyết, Sonja tiêu diệt nó và bắt tên Taven để lấy khẩu cung. Mặc dù Taven vô tội, nhưng hắn không chịu khai về mục đích thật sự của mình nên bị Sonja đánh cho má nhìn không ra. Bọn bán thần phải nhảy vào can Sonja. Như vậy, Sonja cũng đành để hắn yên và quay trở về căn cứ. Ngay sau đó, Sonja tham gia vào trận chiến hủy diệt ở Edenia. Nói nôm na ra là một trận Battle Royale siêu to khổng lồ. Đối thủ của cô là Frost. Và khi kim tự tháp nhô lên, cô đuổi theo lên đỉnh nhưng bị hất văng xuống bởi Johnny Cage và bị xé làm đôi ngay sau đó. Và đó là kết thúc cho cô và dòng thời gian Mortal Kombat đầu tiên. Thế giới đã bị hủy diệt vì trận chiến đó. Trước khi bị Shao Kahn hành quyết, Raiden đã kịp thời gửi tin nhắn với thông điệp He must win về cho bản thân ở quá khứ để ngăn chặn sự hủy diệt xảy ra. Ở dòng thời gian mới, do sau khi Raiden quá khứ nhận được thông tin, Sonja lần đầu xuất hiện cùng với Johnny trong lúc Shang Tsung giải thích về luật lệ giải gà chọi giữa các realm. Trong lúc đó, Johnny Cage lại bị hấp dẫn bởi body ngực tấn công mong phòng thủ của Sonja nên quay sang gạ bằng màn khoe thành tích. Nhưng cô gái bố đời kiểu đó thì có chó nó mới đổ. Vì vậy, ngay khi Johnny vừa chiến thắng Baraka và Reptile thì cô liền rời đi để tìm anh da đen Just Bricks. Johnny thấy vậy liền lần theo Sonja đến một cây cầu và tiếp tục màn gạ chịch. Lần này thì bà nhịn mày hơi lâu rồi đó nha. Để lan tỏa cảm xúc khó chịu, cô đấm vô mặt anh một phát. Tuy vậy, Sonja vẫn bị Johnny đánh hạ sau đó. Kano lúc này nhân thời cơ đánh lén khiến Johnny rơi xuống cầu để xứ đẹp luôn con chằn Sonja lúc nào cũng bám đuổi hắn. May thay, Johnny Cage đã kịp thời leo lên cái cầu để cứu Cross của anh. Và xử lý đẹp người đẹp mắt của Johnny cuối cùng cũng để lại được chút ấn tượng đẹp trong lòng Sonja. Trong lúc hai người còn đang đá lông mì với nhau thì Kano đã trốn thoát. Sau khi gửi lời cảm ơn chàng diễn viên đẹp trai mà hơi ngáo đá thì cô tiếp tục nhiệm vụ đi cứu anh da đen. Cô định vị được Jazz đang bị giam trong một nhà ngục tại hang ổ của Goro. Khi cô cố gắng giải thoát cho anh thì Shang Tsung xuất hiện và bắt cô phải đi choảng nhau với Sub-Zero. Sau khi dần Sub-Zero một trận ra bả, bản năng sư tử Hà Đông khiến cô quay lên thách thức luôn cả chủ kèo đá gà Shang Tsung. Cùng lúc ấy, Raiden phải nhảy ra can Sonja rằng cô không phải là người nên đối đầu với Shang Tsung. Chắc chưa rõ tính của Sonja, thế nên vị thần sấm bị cô tán sấp mặt. Đáng ngạc nhiên là Raiden không giận mà còn tung hỏa mù để cô có cơ hội giải thoát và trốn đi cùng Jazz. Sau khi thoát khỏi đó, Sonja gọi đội cứu hộ đến. Cùng lúc đó, Kitana và Chase đến để cảnh báo cô là không ai được phép rời khỏi đây, dẫn đến cảnh đàn bà đánh nhau giữa Sonja và hai chị em người Edenia. Tất nhiên, Sonja một mình cân cả hai. Ngay khi chiếc trực thăng vừa tới thì ăn ngay quả cầu lửa từ Shang Tsung trước khi kịp hạ cánh. Hắn lại tiếp tục bắt Sonja chọi nhau với kẻ thù cũ Kano. Kết quả là thêm một nạn nhân nằm dưới gót giày của cô. Vô định tóm cổ Kano thì Shang Tsung ngăn cô lại. Sau khi hắn rời đi cùng Kano, Kitana và Jay, Sonja gặp Johnny, Raiden và Liu Kang. Lúc này Raiden tiến hành trị liệu vết thương cho Jazz, đồng thời thông não cho cô về những gì cảnh báo về tương lai đen tối của Earthrealm mà Raiden tương lai đã gửi cho anh.
cũng như cách để ngăn chặn Shao Kahn. Trận chiến Mortal Kombat lúc đó kết thúc với chiến thắng của Liu Kang trước Shang Tsung. Sonya cũng có mặt ở đó để chúc mừng Bruce Lee của Mortal Kombat. Thế nhưng, nhậu chưa xỉn thì binh đoàn Takatan tấn công vào học viện Wuxi do tên Shang Tsung chủ mưu. Để ép Raiden đồng ý tham dự giải Mortal Kombat một lần nữa mà không phải chờ 50 năm, Sonya đã bị bắt đi làm con tin. Cô bị giam tại Deadpool và canh giác bởi Shiva. Jazz cùng Raiden và danh tài Johnny kịp thời đến hạ gục Shiva và thuộc hạ để giải thoát cho cô. Sonya và Jazz cực kỳ sốc khi phát hiện ra Sub-Zero vốn đã chết dưới tay của Scorpion, nhưng nay lại xuất hiện. Nhưng thật ra đó là em trai của Sub-Zero tên Kuai Liang. Anh ta đội lốt Sub-Zero đến đây để tìm ra hung thủ giết chết người anh quá cố. Trong lúc giải thích cho Kuai Liang biết về cái chết của anh trai mình thì Ermac xuất hiện. Jazz cung súng túm cổ Ermac nhưng bị hắn dùng quyền năng xé toạc hai cánh tay ra. Trong lúc Ermac và Sub-Zero đánh nhau, Sonya tranh thủ cầm máu cho Jazz, đồng thời gọi cứu hộ. Vì phải cứu chữa cho Jazz nên giải đấu tiếp theo cô hoàn toàn vắng mặt. Một khoảng thời gian sau đó, Sonya xuất hiện trong cuộc họp của Raiden để cảnh báo với các chiến binh của Earthrealm về mưu đồ xâm chiếm của Shao Kahn. Ngay lúc đó thì bọn người máy Lin Kuei tấn công vào cùng với Sindel. Sonya và đồng bọn định ghen bàn con mụ Sindel, nhưng kết quả lại không được như mong muốn. Bắt đầu với Nightwolf mở màn ăn đấm vô mặt, Sindel gặt First Blood, Johnny Cage ăn đấm lăn quay. Sindel lấy double kill, Kerbal bị đạp vào mặt, Sindel đang liên tục lập công. Striker thì lỗ mũi ăn trầu, Sindel đang cây nát đội hình đối phương. Cyber Sub-Zero bị đấm bay ngửa mặt ra. Sindel không thể cản phá, Jazz ăn nguyên cây gốc giày vào người. Sindel giờ đang áp đảo tuyệt đối. Smoke tham chiến rồi bị Sindel bẻ cổ. Sindel trở thành Legendary và cuối cùng là bà đã nữ. Sonya, Kitana, Jace cũng lần lượt bị hạ. Riêng Jace bị Sindel tìm không chút thương xót. Một pha quét sạch dành cho Sindel. Sonya với sức yếu ớt của mình cầu cứu Raiden, nhưng ông thần giờ này đang cùng với Liu Kang đang bận họp giao bàn với đám Elder nên không bắt máy. Nightwolf khi đó đã anh dũng đứng ra hy sinh để tiêu diệt Sindel. Khi hai thầy trò Raiden và Liu Kang trở lại đã quá muộn. Vô số chiến binh đã lên bàn điểm số thiên thu, chỉ còn lại Sonya và Johnny. Trong tình huống cấp bách, Liu Kang và Raiden đã nhất thời bất đồng quan điểm và phán nhau trước mặt Sonya và Johnny. Hậu quả là cậu học trò đã bị thần sấm vô tình nướng BBQ mà chết. Khi Shao Kahn đáp chân xuống Earthrealm, Johnny và Sonya cố ngăn cản hắn nhưng dễ dàng bị hạ gục. Cuối cùng với buff từ Elder God, Raiden đã hạ gục được Shao Kahn. Sự mất mát để đổi lấy chiến thắng này là quá lớn. Sonya chỉ biết an ủi rằng thương vong là điều không thể tránh khỏi trong chiến tranh. Cuối cùng họ rời đi để xây dựng lại Earthrealm. Sau vài năm kể từ sự kiện lần cuối, Sonya cùng các cộng sự của cô là Johnny Cage và Kenshi đang trên đường thực hiện nhiệm vụ ngăn chặn Shinnok đầu độc nguồn sống của trái đất. Ngay sau đó, chiếc trực thăng của họ bị phục kích bởi hai nhận giả Scorpion và Sub-Zero, nay đã bị tẩy não. Hạ gục xong đối thủ, Johnny quay lại team Rush của mình lúc này đã bị bất tỉnh sau khi chiếc trực thăng bị rơi. Cả team sau đó cuốc bộ đến ngôi đền vì không còn phương tiện nào để đưa đón. Tới ngôi đền, cả nhóm bị phục kích bởi Nightwolf, Jazz và Smoke. Sonya vì con bị thương trong chuyến đi vừa rồi nên đã không thể chống trả được Jazz, nhưng hoàng tử đẹp trai của cô kịp thời đến ưng cứu và hạ gục Jazz. Ngay khi Shinnok chuẩn bị kết liễu Raiden và Fujin, cả nhóm xuất hiện kịp thời ứng cứu. Sonya cùng Johnny đánh nhau với Shinnok, nhưng sức mạnh của gã thần thật sự quá khủng khiếp. Khi Shinnok chuẩn bị kết liễu Sonya thì Johnny lại kịp thời lao vào để cứu Cross của anh. Nhờ vào sức mạnh tiềm ẩn được kích hoạt khi nhìn thấy tình yêu của mình gặp nạn, chàng danh hài này đã làm được điều không tưởng là hạ gục được cả một cổ thần. Khi mọi chuyện kết thúc, trái tim băng giá của Sonya cuối cùng cũng bị lòng anh dũng, hào hiệp và ga lăng của Johnny Cage làm tan rã. Sau khi Sonya ngất đi, Kenshi hỏi Johnny có gì vui lắm hay sao mà vừa ôm gái vừa cười vậy. Johnny chỉ trả lời, em gọi tao là Johnny kìa, hi hi.
Và đó là điểm báo cho cái đám cưới sau đó của Johnny Cage và Sonya. Cả hai đã có 25 năm hạnh phúc bên nhau, có với nhau một đứa con gái là Cassandra. Nhưng cuối cùng thì cuộc hôn nhân tươi đẹp ấy cũng kết thúc vì Johnny cho rằng Sonya quá yêu việc hơn yêu gia đình. Tuy vậy họ vẫn giúp đỡ nhau trong nhiệm vụ. Trong 20 năm trước, cặp đôi lần theo dấu vết tới pháo đài của Quan Chi cùng với các Revenant Scorpion, Sub-Zero và Charge. Họ nhanh chóng hạ gục bộ ba Revenant. Ngay khi vừa tiếp cận Quan Chi, Johnny bị Charge đâm lén từ phía sau. Sonya hạ được Quan Chi và Charge, nhưng không thể cứu lấy Johnny và anh đang chết dần. May mắn là Raiden xuất hiện kịp thời cứu chữa cho Johnny, nhưng Quan Chi ngăn cản. Lúc này y như chị dậu lúc chồng bị đánh, Sonya lao vào đập Quan Chi rồi đạp vào hai cái đầu trên và dưới của hắn. Nhìn thôi mà đã thấy thốn nguyên vùng rốn. Nhờ vào công sức dọn dẹp chiến trường của Sonya, Raiden đã có thể sử dụng phép thuật giải trừ khi đến nơi để cứu các Revenant đang có mặt, cũng như cứu Johnny khỏi kiếp nạn làm xác sống. Tua nhanh đến thời điểm hiện tại, khi dân làng của Li Mei đến Earthrealm tị nạn, Sonya phát hiện tên Kano đang trà trộn vào giữa họ dưới dạng một người phụ nữ. Khi bị phát hiện, hắn dám dọa sẽ hại Cassie nếu cô đụng vào hắn. Cô lôi hắn ra đập cho một trận thừa sống thiếu chết. May cho hắn là Johnny kịp thời can thiệp, vì nếu hắn chết thì sẽ đi tông các cơ hội biết được thông tin vị trí của Amulet của Shinnok. Một thời gian sau, cô cùng chồng cũ đến thăm Jas để thuyết phục anh quay trở lại lực lượng đặc nhiệm để đi úp sọt Quan Chi. Sau cuộc bắt giữ Quan Chi thành công, một nhân tố không ai ngờ đến lại xuất hiện, đó là Scorpion. Anh kéo quân đến để đòi Sonya giao ra Quan Chi để anh trả đủ ân oán. Sonya cố ngăn cản nhưng bất thành. Tuy vật được đầu của Quan Chi, nhưng Scorpion đã để hắn kịp thời giải thoát cho Shinnok. Shinnok rút kinh nghiệm từ thất bại lần trước, nên hắn đã vội bắt Johnny Cage đi trước để phòng họa. Mà tên cổ thần sa ngã đã phải ngủ bên trong mặt dây chuyền quá lâu, nên quên cập nhật status hôn nhân của gia đình Johnny. Để rồi kế hoạch của hắn một lần nữa lại thảm bại trước cô con gái Cassie, Sonya và lực lượng Special Force. Ngay sau khi trận chiến kết thúc đã có mặt trong tích tốc để bắt giữ hắn và Devora, đồng thời cứu chữa cho những người bị thương. Cảm phục lòng kiên trì của người chồng cũ của mình và sự anh dũng của cô con gái, Sonya quyết định nói lại tình xưa với Johnny để cho gia đình Johnny trọn vẹn trở lại. Sonya cùng Cassie và Jackie đưa lực lượng vào để tấn công một nhà thờ ở Netherrealm, trong khi Raiden đánh lạc hướng. Sau khi Revenant Liu Kang bị mớ sa bần đè, Sonya đã hy sinh bản thân để hoàn thành nhiệm vụ, đồng thời đảm bảo những người còn lại thoát ra an toàn, để lại Johnny và Casey lông đầu như cắt. Nhưng với chiêu trò của ảo thuật gia Kronika, Sonya phiên bản trẻ đã trở lại cùng một số người khác. Sonya phiên bản này cực kỳ sốc khi biết được rằng mình đã phải lấy cái thằng hề. Johnny phiên bản trẻ này và cùng một đứa con gái. Điều an ủi của cô là Johnny phiên bản thực tại chín chắn hơn nhiều, đồng thời biết được bản thân tương lai sẽ trở thành đại tá cùng với cô con gái như vậy, khiến cho Sonya cảm thấy vô cùng tự hào về bản thân. Nhưng Sonya lại quay sang chết Casey vì đã để bản thân mình chết. Nhưng cô không biết rằng chính cô là người đã ra lệnh cho Casey rời đi. Sau đó, cô cùng Johnny trẻ bị bắt giữ bởi Kano và bang Hắc Long. Trong lúc bị giam, để tìm sự giải trí, Kano đưa Kaban vào đánh nhau với Sonya, nhưng cô dễ dàng hạ gục được hắn. Game này là dễ. Để tăng độ khó cho game, hắn tiếp tục đưa Johnny vào để đánh với cô một mất một còn. Sonya thừa biết rõ tính thằng khốn này là nó sẽ giết cả hai dù cho có là ai thắng. Tuy vậy, họ vẫn phải diễn màn kịch đánh nhau thật để qua mắt bọn kia, cho đến khi Casey đến giải cứu cho hai ba má trẻ của mình. Sau đó, Sonya phải chiến đấu với hai phiên bản Kano. Hạ gục được Kano trẻ thì Kano già tranh thủ bắt Johnny trẻ làm cô tình và dọa sẽ giết hắn để khiến Casey bay màu. Nhờ vào lời gợi ý đầy khốn nạn của Kano già, Sonya đã có một pha lật kèo bằng một phát headshot Kano trẻ, khiến cho cả hai tên Kano lên bảng điểm số cùng một lúc. Chiến thắng chưa đủ để vui lầu thì thằng đệ của Kronika, Kerat, xuất hiện đòi mạng Casey để trả thù cho con trai của Kronika, Shinnok. Nhưng hắn tối gì mà đòi ăn được Casey khi má của cô ở đây. Sonya trẻ dâng hắn một trận ra bả và Casey cho hắn nổ tung. Sau pha xông kiếm một bích của hai mẹ con, Sonya tận dụng khoảnh khắc riêng tư không ai dòm ngó để xin lỗi Casey vì lời trách móc của cô khi nãy. Nhưng ngay lập tức họ nhận ra đó vẫn chưa phải là lúc để tình thương mến thương với nhau, vì Keras đang dần tái tạo lại cơ thể sau vụ nổ phanh tay vừa rồi. Tất cả bọn họ bèn phải rút lui trước khi tên quái thai đó hồi sinh. Lực lượng đặc nhiệm cùng với gia đình nhà Kay vẫn đang chờ Shiva và quân Shokan. Thế nhưng khi cánh cổng mở ra, quân Shokan trao ra tấn công họ với sự dẫn dắt của Shao Kahn và Sindel.
Gia đình nhà Kay cố gắng chống trả nhưng hoàn toàn bị áp đảo trước quân địch và bị bắt đi về Outworld. Số phận của họ đi về đâu thì sau đó không được làm rõ. Và đó là kết thúc tạm thời cho câu chuyện của Sonya và gia đình bé nhỏ của cô. Giờ các bạn trẻ cùng Maximum tiến vào phân tích soi mói đời tư cùng số đo 3 vòng của vợ người ta nhé. Phân tích. Sinh ra và lớn lên dưới sự nuôi dạy của cha cô Herman Play, điều cô mong muốn hơn hết là nối nghiệp ông và khiến ông tự hào về mình. Và với nỗ lực, cô đã thành công trở thành đại tá trong lực lượng quân đội. Nếu cha cô còn sống, chắc chắn ông ấy sẽ rất tự hào về cô con gái của mình. Thế nhưng, cái giá phải đổi lại là gia đình tan vỡ khi cô đạt được đỉnh điểm của sự nghiệp. Thực tế ở ngoài đời cũng với những trường hợp người chồng hoặc người vợ phải để lại gia đình ở phía sau để gánh vác trách nhiệm lớn lao hơn. Nhưng theo tôi, thật ra cô đáng thương, đáng nể hơn là đáng trách khi bỏ lại gia đình ở phía sau. Thứ nhất, nhắc đến gia đình thì rất khó trách Sonya nếu như cô không rơi vào khuôn phép của một người vợ đảm đang. Bởi vì ngay từ đầu cô vốn chẳng để tâm gì đến chuyện yêu đương nam nữ, huống hồ chi là lập gia thất. Điều cô quan tâm chỉ là bảo vệ trái đất, bảo vệ đồng đội của cô. Qua đó thấy rõ Sonya Blade thực chất chính là đại diện cho mẫu alpha woman ngày nay. Phụ nữ như Sonya là những người sống vì công việc, chết vì công việc. Cơ bản cuộc đời của cô, sự nghiệp của cô thực chất chỉ xoay quanh hai chữ bảo vệ. Nhưng khi trải qua biết bao trận chiến khốc liệt, bao lần vào sinh ra tử, cô mới nhận ra rằng mình không cần phải đánh đổi hạnh phúc ở bên gia đình để cứu thế giới. Tại sao cô không có được cả hai? Và với sự sáng suốt của mình, cô đã tìm ra cách. Thể hiện qua ending khi cô làm chủ đồng hồ cát thời gian. Cô vẫn tiếp tục sự nghiệp tiêu diệt kẻ xấu của mình. Nhưng cô không đơn thân độc mã nữa, mà lập ra một squad với các mem không ai khác hơn chính là gia đình của cô và cha con nhà họ Briggs. Đó chính xác là một kết thúc đẹp và hoàn hảo nhất dành cho Sonya Blade. Chỉ tiếc là nó không có thật. Thứ hai, việc xây dựng mái ấm là hoàn toàn nằm ngoài vùng radar của Sonya Blade. Kẻ phải đáng trách ở đây là thằng diễn viên Johnny Cage mặt dày vô liêm sỉ. Johnny Cage sim cô quá đội, sim đến mức hết lần này đến lần khác bị cô từ chối, và thậm chí còn đấm vào mặt anh vẫn không từ bỏ. Dân nông Lào ta có câu đẹp trai không bằng trai mặt, mà ác ở chỗ là Johnny nó có cả hai anh em à. Vậy thì không trước thì sau, Sonna cũng phải đổ vì chàng mà thôi. Mà khi nhìn lại, liệu Sonya có thật sự yêu vì chữ yêu, hay là cô nảy sinh tình cảm với Johnny khi mà anh vì mình mà phải chịu nhiều đau đớn? Như vậy thì liệu Sonya có phải đã rơi vào tình thế bắt buộc khi quyết định hẹn hò chàng diễn viên? Tạm gác lại nghi vấn đó qua một bên, bởi vì dù sao đi nữa thì Sonya chắc chắn vẫn sẽ không hối hận khi kết tinh của cuộc hôn nhân này chính là cô con gái Casey. Casey đối với Sonya là báu vật, mặc cho cô hiếm khi phải thổ lộ cảm xúc. Cô yêu con gái của mình hơn tất cả những thứ khác. Cũng vì quá yêu Casey nên cô phải rời xa con để đảm bảo sự an nguy cho con bé. Thứ ba, và cũng là lý do quan trọng nhất vì sao Sonya cũng chấp vì công việc mà để cho nhà tan cửa nát, chính là vì cô quá yêu họ, đặc biệt là Casey. Nghe có vẻ vô lý quá đúng không? Hãy để mình giải thích nhé. Trong một lần làm nhiệm vụ chống khủng bố, Sonya đã vô chạm mặt với ả tội phạm mang theo bên mình một đứa con. Nhưng vì sự an nguy của đồng đội, Sonya buộc phải giết chết bà mẹ và để cho đứa bé mồ côi. Tuy nhiên, cảnh tượng đó đã tước đi vài giọt nước mắt hiếm hoi của Sonya, vì nó khiến cô phải liên tưởng đến cảnh nếu đó là Casey phải chứng kiến mẹ mình chết thì sẽ ra sao. Liệu con bé có thể vượt qua cú sốc đó? Liệu nó có đủ nghị lực để trưởng thành khi vắng bóng mẹ của nó? Vì vậy, y như Clark Kent, cô quyết định phải xa lánh người thân để cái viễn cảnh tang thương ấy không bao giờ xảy ra. Tuy cô chưa bao giờ tiết lộ về gia đình mình về nguyên nhân thật sự của cuộc chia ly, nhưng thật sự đáng mừng khi Casey hoàn toàn hiểu và tự hào về mẹ của mình thay vì oán trách cô. Thậm chí Sonya còn là mẫu phụ nữ lực điền mà Casey ngưỡng mộ học theo. Cô luôn tự cố gắng bước theo mẹ mình dù Johnny không hề muốn như vậy. Và cuối cùng, cách dạy con theo phong cách riêng của Sonya, đó là không dạy gì hết, đã có hiệu lực. Casey trưởng thành và cứng rắn hơn bất kỳ thằng đàn ông nào và tự lực gia nhập vào đội đặc nhiệm dưới sự chỉ huy của Sonya. Vậy thì qua 3 dẫn chứng trên, Sonya không phải là loại người ham công cầu tiến như tất cả mọi người thầm nghĩ. Và tình mẫu tử của cô và Casey tuy rất khác so với gia đình người ta, nhưng không có nghĩa là nó thiếu đi bất kỳ điểm chân thực nào đâu nha. Sonya có thể lừa được chồng, lừa được thiên hạ với lời nói đầu môi rằng tình cảm là chỉ dành cho kẻ yếu, nhưng cô chưa bao giờ lừa được chính đứa con gái ruột của mình, dù cách thể hiện tình cảm của Sonya rất lạ kỳ. Casey vẫn không chậm một nhịp nào để nắm bắt được tình cảm đó của người mẹ, và thành quả là cô con gái đó vẫn luôn luôn muốn ở bên mẹ. Nếu gia nhập được đội đặc nhiệm là cách duy nhất, đó chính xác là điều Casey sẽ làm. Tình cảm bao bọc của Sonya dành cho Casey sau đó đã được cải trang thông qua một bài test mà chính Sonya đưa ra cho tất cả mọi tân binh.
đó là bất kỳ ai muốn thăng chức chỉ huy trưởng thì phải đánh bại cô trong một cuộc đọ sức 1 đấu 1. Tất nhiên, Sonja thừa biết cái đám khéo léo phéo này chả có ai đủ bản lĩnh làm điều đó ngoài trừ Casey. Cho nên, đó là cách Sonja muốn xác nhận xem đứa con gái cưng có đủ cứng để sống sót nơi chiến trường không. Vì cô biết mình không thể làm bảo mẫu đi theo bảo vệ Casey được. Và nếu Casey thất bại, chắc chắn Sonja sẽ không ngại ngần giải ngũ Casey ngay lập tức để đảm bảo an toàn cho cô. Một số người có thể cho rằng tại sao Sonja không bỏ hẳn công việc để trực tiếp ở bên gia đình đi. Vì công việc không có cái này thì có cái khác, nhưng gia đình thì chỉ có một. Xin trả lời với các bạn rằng đó là do định mệnh của Sonja. Một ví dụ điển hình như công chúa Diana. Nếu cô không trở thành Wonder Woman mà chọn bỏ trốn để sống một cuộc sống bình yên bên cạnh người thương, thì ai sẽ đứng ra chống chọi Ares khỏi chiến tranh hủy diệt loài người? Tuy hơi ngoài lề, nhưng thực chất hoàn cảnh của Sonja cũng tương tự như Diana như vậy. Trong thâm tâm cô vẫn yêu thương họ hơn tất cả, nên cô phải rời xa cái hạnh phúc được sống yên ổn bên họ để đi bảo vệ họ khỏi các thế lực tìm cách để làm hại thế giới mà gia đình của cô sinh sống. Như trong câu chuyện, bọn xấu có thể thắng khi chúng đọ sức với cô. Tuy nhiên bất kỳ khi nào biết được Johnny hoặc Casey sẽ gặp nguy hiểm, thì cô không hề ngại ngần xử lý bất kỳ thằng nào dám đụng đến gia đình của cô, như trường hợp với Kano và Wanji. Thậm chí cô đã không hề ngại ngần hy sinh luôn cả bản thân để cho cô con gái của mình trốn thoát hiểm họa. Điều đáng tiếc duy nhất là chồng cô, Johnny Cage, không nhận ra được những suy nghĩ trong cô và luôn trách cô luôn ưu tiên công việc hơn gia đình, dẫn đến gia đình tan vỡ. Thậm chí Johnny còn nói thẳng với vợ mình là cái gai trong đít. Nhưng trong thâm tâm, mình biết là Johnny vẫn luôn yêu vợ của mình, dù họ đã ly dị. Bằng chứng là anh đã trở nên chín chắn hơn, biết suy nghĩ hơn, từ bỏ sự nghiệp diễn viên, thứ làm cho anh ngạo mạn. Thậm chí việc Johnny Cage trẻ xuất hiện như là một hình mẫu để chứng minh cho chúng ta thấy anh đã thay đổi nhiều như thế nào vì Sonja. Johnny lựa chọn gia nhập vào đội đặc nhiệm của Sonja. Cốt lõi cho hành động đó thực chất là để bảo vệ cho Sonja một cách âm thầm bên em. Và theo tôi, tính cách đặc biệt của Johnny mới thực sự là thứ khiến cho người phụ nữ cứng cỏi như Sonja đổ anh. Và sự lựa chọn của cô đã không hề sai lầm. Qua câu chuyện về hành trình bảo vệ trái đất và gia đình của chị Hai Phượng Sonja Play, Maximum nhận thấy rằng cô chính là hình mẫu đại diện cho chế độ nữ quyền. Khi mà người phụ nữ thoát khỏi những xiềng xích, những định kiến mà xã hội để được tự do làm những điều mình mong muốn, thì chắc chắn những chị em bản lĩnh sẽ ngồi cùng bàn và ngang hàng với đám lãnh đạo được rửa. Nhưng trong cái sự tự do theo đuổi sự nghiệp đó, người phụ nữ sẽ không tránh khỏi việc kém hoàn thành nghĩa vụ của một người mẹ và một người vợ. Vì thế, tìm được một người đàn ông vừa không thuộc tiếp gia trưởng, vừa biết cách đóng vai trò là gà trống nuôi con sẽ là thách thức lớn cho các chị đại như Sonja Play. Hiểu rằng không phải ai cũng may mắn như Sonja có được chàng Johnny Cage gu mặn gà gẫm. Thế nhưng, đừng vì logic đó mà từ bỏ hôn nhân. Vì suy cho cùng, Sonja tỏ ra vẻ ngoài mạnh mẽ cứng rắn đến đầu để bảo vệ những người khác. Nhưng chỉ có gia đình của cô, cái tổ ấm 3 người mới thực sự có khả năng để bảo vệ cho Sonja.